Bài thơ Tình Thi Hữu, tác giả Thân Cao, diễn ngâm Mạnh Hùng. Tình Thi Hữu về giao lưu, sứ thanh khát vọng dắt dìu bạn thơ. Hai năm mong mỏi đợi chờ, Phượng Hoàng chào đón bạn thơ mọi miền. Thi Hữu hội tụ đoàn viên, gặp lại huynh đệ bạn hiền trang thơ. Tỷ muội ai cũng bất ngờ, mong ngày gặp mặt bây giờ là đây. Hai năm chỉ gặp qua phây, vì dịch Covid gây đầy đau thương. Tập thơ nỗi nhớ quê hương, ghi nguyện ra mắt thiên đường thi ca. Hồn thơ bay bổng vang xa, hôm nay ghi nguyện tặng quà là thơ. Món quà ai cũng bất ngờ, Phượng Hoàng khách sạn hẹn chờ lần sau. Chúc huynh tỷ bạc mái đầu, để muội Thi Hữu cùng nhau an lành. Tôi về nơi chốn rừng xanh, xin tạm biệt nhé thị thành yêu.